Xin chào tất cả mọi người. Welcome back to my channel. Thì như các bạn đã biết thì mình mới có một chuyến trao đổi văn hóa đến một đất nước cường quốc số 1 thế giới, USA. Hoa Kỳ thì tất nhiên là nó có rất là nhiều điểm tốt, đồng thời nó cũng rất là nhiều điểm xấu. Thì mình nghĩ là bây giờ mình sẽ chỉ nói về những cái điểm tốt của đất nước văn minh đó thôi. Ok, đây là 5 điều mà mình thích nhất. Đây là 5 điều mà mình thích nhất ở nước Mỹ. Điều thứ nhất là các bạn Mỹ rất là đúng giờ. Thì các bạn biết sao, lúc mà qua Mỹ là mình chơi với mấy bạn Nhật Bản này, Hàn Quốc nè, rồi Mỹ. Thì các bạn đó có một điểm chung là các bạn đó rất là đúng giờ. Kể cả lúc đi học, đi chơi hay là sau đó, thì lúc mà các bạn đó trễ giờ thì mình nghĩ là chỉ có trễ 2-3 phút đúng không? Nhưng mà cái lúc mà mình đi học Đại học Hoa Sen á thì nó lại khác. Tại vì nhiều khi vô lớp mà trễ 15 phút mà lèo tèo vài đứa kiểu là đi chơi vậy đó, chứ không phải là đi học nữa. Nhiều khi thầy cô cũng vô trễ nữa. Nhưng mà mình thấy thường á là ở Mỹ á thì các giáo sư thường không bao giờ trễ. Và người ta rất là tôn trọng cái thời gian của nhau. Để mà mình nghĩ là để mà thành công trong bất cứ một cái lĩnh vực nào thì các bạn cũng phải tập đúng giờ. Và kể cả mình cũng đã học được rất là nhiều điều, đặc biệt là cái việc đúng giờ từ các bạn nước ngoài. Cái điều thứ hai đó chính là phép lịch sự. Mình rất là thích cái sự lịch sự và văn minh của người nước ngoài. Thì tại vì giống kiểu mà người ta mở cửa thì người ta sẽ coi đằng sau coi thử là có ai không, để người ta giữ cửa cho người kia đi vô. Chứ người ta không có kiểu như là cứ vô phần mình xong đóng cái sập, ai vô kệ người ta. Không phải vậy. Người ta luôn luôn giữ im lặng trốn đông người nè. Ví dụ mấy cái chỗ mà public space thì các bạn nói chuyện cũng không nói chuyện quá to, kiểu không có cười lớn, kiểu ha hả kiểu vậy. Rồi và đặc biệt là cái văn hóa xếp hàng thì các bạn không chen lấn, giống như là đi ăn buffet chẳng hạn, hoặc đi ăn trong dining halls, tức là mấy cái chỗ mà căng tin trong trường á. Thì ví dụ như có lỡ 2 người mà có lên cùng lúc đi thì mình sẽ nhường, thì các bạn Mỹ sẽ nhường lẫn nhau, chứ không phải là kiểu tao tới trước, tao đứng trước, mày tới sau, mày đứng sau đi, kiểu vậy không. Ok, tiếp theo thì mình rất là thích cái này trong văn hóa, đó chính là họ luôn động viên người khác trong cuộc sống. Ví dụ như là mình vô lớp thì giáo sư của mình, giáo sư và giáo viên chẳng hạn, hoặc là bất cứ những người nào, thì cái lúc mà mình nói chuyện á thì mình không cần phải thực sự là giông tay đâu, mình có thể nói leo luôn cũng được nữa. Nhưng mà để lịch sự thì mình cũng nên giông tay để người ta biết mà người ta mời. Thì cái lúc mà mình nói á, nhiều khi mình nói không đúng thì người ta vẫn kiểu that's a good idea, hoặc là good questions, và kiểu người ta kiểu như là mày nói đó, cái ý đó hay đó, mặc dù mình nghĩ trong đầu là cái ý đó nó không hay lắm, nhưng mà mình nghĩ là đó là một cái cách rất là tốt để mà động viên học sinh. Tại cái lúc mà mình còn nhỏ mình đi học á, mình nói gì mà không đúng cái là bắt đầu kiểu cô kêu là nó không đúng, hoặc là nói gì đó nó quá bốc đồng á, thì cô kiểu hay kêu là ngồi xuống, suy nghĩ kỹ trước khi nói, hoặc như nào đó, kiểu nó làm cho mình mất đi cái sự tự tin của mình á, mình không có dám nói ra cái chính kiến của mình nữa. Điều đó làm cho mình suy nghĩ tới là các bạn sinh viên, các bạn rất tự tin thể hiện cái opinions của các bạn đó, và đó là một cái điều rất là tốt. Một ví dụ khác của cái sự động viên, cái văn hóa động viên trong cái văn hóa Mỹ á, là
mình nghĩ là giống kiểu mình ăn mặc đẹp các kiểu, glam up rồi súng xính, bận đồ đẹp, mới mua bộ đồ cái xong cái đi ra, trời ơi, một đống người kiểu mấy bạn cùng dorm mình á, trời kiểu you look so good, you look so bomb, oh my god, where did you get that, kiểu người ta luôn luôn làm cho mình cảm thấy là mình rất là được yêu quý, hoặc là người ta rất là thích cái sense of fashion của mình, kiểu mình cảm thấy là oh my god, tự tin lên rất là nhiều. Can I get your outfit? Giống mình bỏ nhiều công sức ra để mà mình make up hoặc là mình bận đồ mà đi ra cái không ai khen thì hơi buồn. Nhưng mà mình thấy là lúc mà mình ở Mỹ á, thì mình nhận được rất là nhiều cái lời khen về cái phong cách của mình, thì mình không biết là cái đó là các bạn ấy khen thật lòng hay không, thì mình cảm thấy bản thân mình nó rất là tự tin và rất là tuyệt vời, kiểu vậy. Cái sự tự tin nó rất là quan trọng. Ok, vì thế nên mình rất là thích cái văn hóa động viên của người Mỹ. Nhất đúng rồi, mình kể cho các bạn một cái chuyện là lúc mà mình tới ăn Thanksgiving của con bạn cùng phòng á, thì cái big gọi là cái gia đình lớn của nó là gồm rất là nhiều thành viên, là từ lớn cho tới bé tới nhỏ xíu, thì có thằng em họ của bạn cùng phòng của mình, bạn phòng mình là Mỹ, mà Mỹ da trắng tóc vàng kiểu rất là Mỹ luôn á, thì nó ra, thì em họ của nó đi ra đánh đàn các kiểu, xong cái Trang Nhi chữa xong, Trang Nhi đâu chữa xong đời sĩ, thì trời ơi, nó kêu là nó mới sáng tác ra bài hát các kiểu, xong nó ra đứng trước nhà nó biểu diễn, cầm ukulele chơi, kiểu nó rất là, nó bấm từng nốt vậy thôi nè, bấm theo thứ tự thôi, nghe nó rất là mắc cười, nhưng mà trời ơi, rất là nhiều, tất cả các thành viên đều kiểu động viên, kiểu oh my god I love it, oh my god you're such a talent, kiểu làm cho đứa nít cảm thấy là mình thật là tuyệt vời, kiểu mình rất là tài năng á, kiểu vậy á. Thì lúc đó thì mình có cái sự tự tin, mình có cái động lực để mà tiếp tục làm những cái gì mà mình đam mê, kiểu vậy. Tiếp theo thì mình rất là thích cái sự mà cái cách mà người Mỹ trang trí lễ hội. Thì theo như mình thấy là từng tháng là đều có từng cái lễ hội khác nhau. Tháng 9 có tháng 9, tháng 10 có Halloween nè, tháng 11 là có Thanksgiving, tháng 12 là có Christmas. Thì mỗi tháng á, thì tụi mình đều tổ chức các cái cuộc thi kiểu trang trí của thử dorm nào đẹp hơn, hoặc là cái lúc mà mình đi ra ngoài đường thì mình cũng thấy là tất cả các ngôi nhà ở Mỹ đều trang trí theo một cái theme nào đó, kiểu theme mùa thu, lá vàng bay rụng rụng các kiểu, rồi pumpkin tức là cái bí ngô rồi đầy, rồi spooky là kiểu cái theme kiểu đáng sợ, kiểu Halloween, rồi tới Christmas thì tất cả các nhà đều kiểu giăng đèn chói lóa, đi qua cái là biết, giống kiểu mà một cuộc thi giữa các nhà coi thử là nhà nào chơi nổi hơn, kiểu vậy. Thì mình thấy rất là vui mắt, mình rất là thích. Tại vì cứ một tháng tới á, thì con bạn cùng phòng của mình lại kiểu nó hỏi là mày bây giờ tụi mình trang trí gì, bây giờ tới Halloween rồi, mình có nên mua mấy nhện, rồi tới Thanksgiving thì mình có nên mua kiểu pumpkins, rồi tới Christmas thì kiểu nên làm gì cho nó ấm áp, kiểu vậy. Thì lúc đó thì mình sẽ làm cho mình get into the spirit, có nghĩa là cảm giác được là cái lễ hội đó nó đang đến, chứ nó với lại là nhiều người nó sẽ kiểu sáng tạo ra nhiều cái cách decoration, kiểu trang trí khác nhau, chứ không có người nào giống người nào. Giống như là thì nó cũng giống Tết của mình á, nhưng mà kiểu Tết thì nhiều nhà nó sẽ trang trí
theo kiểu hoa mai hoa đào các kiểu vậy đó. Nhưng mà khác một cái là Mỹ thì nó chịu khó, nó trang trí nhiều hơn, giống kiểu tháng nào nó cũng trang trí một cái theme mới cả, kiểu vậy. Tiếp theo thì mình nghĩ là mình rất là thích cái attitude, gọi là cái mình rất là thích cái sự tận hưởng của người Mỹ đối với những ngày cuối tuần. Đối với sinh viên Mỹ thì có cái gọi là TGIF, có nghĩa là Thank God It's Friday, có nghĩa là ôi trời ơi, cuối cùng cũng là thứ Sáu, kiểu vậy. Tức là người ta đã làm việc hết năng suất hết cả tuần rồi, thì người ta cần cái cuối tuần để mà người ta xả hơi, người ta chơi các kiểu cho nó đã. Mấy người bên kia thì người ta giống mình advisor của mình mà sau cái 5 giờ chiều ngày thứ Sáu là không có trả lời email của mình đâu nha, trừ khi nó thật sự emergency thôi, thật sự là rất là khẩn cấp, chứ bình thường thì bả sẽ không trả lời đâu, tới sáng sớm thứ Hai mới trả lời, kỳ vậy đó. Tại vì cái ngày nghỉ của bả là của bả thì không phải chắc một mình bả mà tất cả những bạn khác của mình cũng vậy. Mấy bạn đó luôn luôn cố gắng để mà làm hết cái việc, hoàn thành hết cái homework trước ngày thứ Sáu, trước tối thứ Sáu, để mà các bạn ấy có thể quẩy được cái ngày thứ Sáu, thứ Bảy, rồi cái ngày Chủ nhật thì các bạn đó sẽ là cái ngày chill đó. Mấy bạn không làm gì hết, mấy bạn chỉ có là kiểu giặt đồ rồi kiểu lấy lại năng lượng để thứ Hai mấy bạn đó đi học đi làm lại, kiểu vậy. Thì mình rất là thích cái attitude đó. Thì tại vì cái lúc mà hồi xưa mình ở Việt Nam á, thì mình có làm một vài cái job mà nhiều khi khách hàng nhắn tin, hoặc là ai đó nhắn tin, sếp nhắn tin 9 giờ tối đang đi chơi với bạn, đang vui vẻ, tự nhiên cái nhắn tin, xong làm tụt mood, xong cái hất hải vừa phải viết bài vừa phải quẩy cùng lúc, nghe kỳ không, kiểu vậy. Xong mình rất là thích cái thái độ của người Mỹ đối với cái ngày cuối tuần. Đó chính là ngày cuối tuần là cái ngày người ta xả hơi, không có công việc gì hết, không có cái gì có thể bother người ta được hết. Ok, thì đó là những cái điều mà mình rất là thích ở nước Mỹ. Thì mình có treo cờ Mỹ đằng sau luôn kìa. Đó là 5 điều mà mình thích nhất ở nước Mỹ. Thì mình nghĩ là nước Mỹ là một đất nước rất là xứng đáng để bạn đi du học, mặc dù là nó rất là đắt đỏ. Mình phải công nhận một điều là nó rất là đắt đỏ, nhưng mà nó rất là xứng đáng, đúng không? Và rất là may là mình có cơ hội qua bên kia 4 tháng mà không tốn gì hết. Bởi vậy là mình cố gắng trải nghiệm hết sức có thể để mà hiểu được phần nào cái văn hóa nước Mỹ nó như thế nào. Và hy vọng cái video này sẽ giúp ích cho các bạn người sắp đi Mỹ, đang đi Mỹ, hoặc là người đang mơ tới nước Mỹ, có thể hiểu được một cái phần nào đó về cái cuộc sống bên kia. Và mình hy vọng các bạn sẽ có một ngày thật là tốt lành và luôn phấn khởi trong cuộc sống. Ok, bye for now. Take care. Eventually.